we dentists open up everything, looking at the bone and try to place the implant fixtures there. However, we're still looking on the outside of the bone and place the implants inside the bone, not exactly knowing what is going on inside it. Thì cả cái việc mà mình đặt implant theo cái hướng xương hay là đặt implant theo cái hướng phục hình đi nữa thì mình sẽ luôn luôn có những cái phần implant nó nằm sâu trong lòng xương mà không có quan sát được. And especially for the prosthetic-centered implant treatment, which, by the way, is the most widely accepted concept. Đặc biệt đó là nếu mà mình đặt implant theo hướng phục hình, đó là cái concept này bây giờ rất là phổ biến nhất. Which means we look at the alveolar ridge, we decide where would be the ideal location for the crown first. And then with that location, we try to place an implant according to that plan. Thì đặt implant theo hướng phục hình tức là mình sẽ lên cái kế hoạch cho cái phục hình trước, rồi từ cái vị trí của phục hình đó mình truy ra cái vị trí lý tưởng của implant. So that is the prosthetic-centered implant treatment. In other words, the top-down method. Thì cái áp mà mình đặt implant theo hướng phục hình đó còn gọi là top down, tức là truy từ phía trên xuống phía dưới. And with that, implant treatment, implant surgery has become greatly challenging too. Thì cùng với cái chuyện mà mình đặt implant theo hướng phục hình đó, thì những cái phương thức mà mình đặt implant thì nó cũng sẽ khó khăn hơn. Because most of the times, a lot of times, where my ideal crown would be, there's not enough bone for my implant to be placed. Thì nó khó khăn là tại vì trong hầu hết những cái trường hợp mình xác định cái vị trí của phục hình rồi mình đặt implant thì cái implant nó không có được nâng đỡ bởi xương. So we have to go through a lot of GBR, maybe sometimes GTR, sinus lifting, or whatever it requires to make that bone for my implants to be placed in that location. Thì nó dẫn tới một cái nhu cầu là mình cần phải ghép xương nhiều ở cái vị trí đó. But we found out that having big surgeries, having multiple surgeries is actually delaying the healing process for the patient. Thì mình biết là khi mà mình thực hiện một cái phẫu thuật lớn hay là mình phẫu thuật nhiều thì nó sẽ khiến cho cái quá trình lành thương nó diễn ra nó chậm hơn. So not just the dental implants, not just in the dentistry, but in the medical field as a whole, everyone is now trying to have minimally invasive surgeries. Thì không chỉ là trong nha khoa mà trong y khoa nói chung thì tất cả các chuyên khoa đều hướng tới cái chuyện làm sao để mà có thể thực hiện được nó xâm lấn tối thiểu. So to become minimally invasive, like I mentioned before, we are not the only one who's trying to become minimally invasive implantologist. Thì như vậy thì AMI thì không phải là cái nhóm duy nhất theo đuổi cái ghép implant nha khoa xâm lấn tối thiểu đâu. I believe you've heard of other minimally invasive systems as well, such as the mini implant system or the digital guide. We all know about that, right? Thì cái chuyện mà mình cái ghép implant xâm lấn tối thiểu thì ngoài những cái cách này thì người ta còn có thể người ta cắm implant mini hoặc là cắm implant tới cái máy phẫu thuật. But I'd like to talk a little more about why then these other systems such as digital guide or the mini implant system is not actually suitable for the ultimate minimally invasive treatment. Nhưng mà hai cái phương pháp đó thì nó cũng có những cái hạn chế của nó và những hạn chế đó khiến cho nó không có thật sự phù hợp cho cái việc cái ghép xâm lấn tối thiểu. How about the doctors who are present here today? Have you or do you use the digital guide system, the surgical stent maybe? Các bác sĩ ở đây là có mọi người có thử dùng cái máy hướng dẫn phẫu thuật chưa? Oh, wow, everyone freehand, very nice. Mọi người đều đặt freehand ạ. But I want to mention that the digital guide system, I heard many experienced surgeons that they say, well, digital guide system could be a good guide for those who are already experienced and who are already having control of their surgeries. Then the digital guide system is maybe helpful
in limited situations to help them locate the exact surgical spots and help them to decide angle passing. Thì cô được chia sẻ bởi nhiều những cái phẫu thuật viên người ta giàu kinh nghiệm thì nói là cái hệ thống máy hình phẫu thuật thì nó sẽ chỉ phù hợp thích hợp cho những bác sĩ đã có kinh nghiệm rồi để mà người ta sử dụng. Thì cái việc sử dụng cái máy hình phẫu thuật này nó sẽ giúp cho người ta xác định được cái vị trí và cái góc của cái implant nó được thuận tiện hơn, để tốn thời gian và chính xác hơn. But a lot of them say that especially for the beginners, it's actually not a recommended system because it is not a very good idea for a dentist or a surgeon to rely on such surgical system first. Nhưng mà cái phương pháp này thì nó sẽ lại không có phù hợp cho những bác sĩ vừa mới bắt đầu, những bác sĩ mà chưa có nhiều kinh nghiệm, tại vì nó sẽ khiến cho bác sĩ phụ thuộc vào cái máy hướng dẫn. And also, there are very many different unexpected situations while you're using the surgical stent, but you also have to know how to overcome those unexpected situations as well. Thì khi mình sử dụng cái máy hướng dẫn phẫu thuật thì đôi khi nó sẽ có những cái tình huống bất ngờ xảy ra, và người bác sĩ người ta cần phải có kinh nghiệm để mà có thể giải quyết được những cái tình huống bất ngờ đó. Not to mention that it is a stent that you have to create before the surgery, so inevitably there is going to be some errors of the stent itself. So you have to be able to either minimize the errors or you have to be able to distinguish the errors if there is any. Thì cái việc mà mình chế tác cái máy hướng dẫn phẫu thuật nó sẽ có một cái sa số nhất định, và bác sĩ người ta cần phải có kỹ năng để mà có thể phát hiện được những cái sa số đó và bù trừ những cái sa số đó. And obviously, if you have to go through a lot of GBR or GTR, it is almost impossible to use the stent. Và trong những trường hợp mà mình cần phải ghép xương nhiều, hay là GTR, tức là ghép mô mà nhiều thì gần như là mình không thực hiện được cái phương pháp này. Well, let's look at the mini implant system then. Về cái hệ thống implant mini thì there is something, some experience that I had with the mini implant system. Thì tôi có một vài kinh nghiệm với cái hệ thống mini này á. I was in the United States this summer in June to July. Bây giờ tầm tháng 6 tháng 7 năm nay thì tôi có mặt ở Mỹ. And I went to a lot of seminars with the inventor of the system, Dr. Wong. Thì tôi tham dự rất là nhiều cái seminar của bác sĩ Quang, tức là người đã sáng chế ra cái hệ thống implant này. And funny enough, I guess in the East Coast, in the New York and all that East Coast area of the United States, I guess a few years ago the mini implant system was something very hot there. Thì khá là thú vị là ở vùng bờ đông của Mỹ thì vài năm vừa rồi cái hệ thống implant mini thì nó là một cái chủ đề khá là hot. Because we've seen so many doctors coming to the seminars complaining or having troubles of the mini implants that they have placed a few years ago. They are constantly looking at the patients coming with the failed mini implants that they placed, and they're desperate. They're now desperately looking for another way to solve that problem. Thì thời điểm đó thì gặp rất là nhiều những bác sĩ tới tham dự seminar và than phiền về cái hệ thống implant mini người ta đã cắm vài năm trước. Thì nó cứ có vấn đề hoài, và bệnh nhân cứ phải tới lui hoài, và bây giờ bác sĩ người ta rất là muốn tìm một cái cách, một cái phương thức nào để mà có những cái hệ thống implant này. But if we actually think about it, mini implant, already from the name, we can expect, we can imagine what would be the problem with that system. Thì ngay từ cái tên mà implant mini thì mình đã biết là mình có thể hình dung được là cái vấn đề gì nó có thể xảy ra rồi. It is meaning that because the fixture itself is small, it has a very limited functional surface. Thì implant mini mà cho nên là cái bề mặt chức năng của implant hạn chế. Okay, let's change your mic.
Yeah, so with the little bit of functional surface, obviously that little functional surface cannot withstand human mastication power. Thì với một cái bề mặt chức năng hạn chế như vậy thì nó sẽ không có đủ để mà chịu được cái lực nhai. So that's why a few years later, which was this summer that I went to the seminars, they've seen a lot of problems causing because of that little functional surface, seeing a lot of resorptions around the implant fixtures, or even a lot of failures, removal of those mini fixtures that they placed a few years ago. Thì bề mặt chức năng nó hạn chế như vậy thì sau vài năm sử dụng thì ta bắt đầu mình đã thấy có tiêu xương, có những cái vấn đề này kia mà phải thậm chí là gãy hay là phải tháo implant. So either the system's digital guide or the mini implant systems, even though at the time of the surgery maybe it could seem like minimally invasive, it's not the ultimate minimally invasive that can last for a long time, something that we as a dentist we want. Thì cái hệ thống máy nhường phẫu thuật hay là sử dụng implant mini ấy, thì vào cái thời điểm phẫu thuật thì có vẻ như là nó sắp đến tối thiểu, nhưng mà nó lại không có được cái sự thành công về lâu dài. So what we want to do is something like this. Thì cái mà mình muốn đó là hướng tới cái mục tiêu nó giống như thế này. It seems like just simple, normal flapless surgery on the posterior part. Thì trông có vẻ như là mình thực hiện một cái phẫu thuật không lật vạt ở vùng răng sau. But if we actually look close to it, this is so much more than simple flapless surgery. Nhưng mà nếu như mình kỹ hơn, mình đi sâu hơn thì nó sẽ có nhiều điều để nói hơn là một cái phẫu thuật không lật vạt. Well, starting from the very posterior two ones, looking at the radiograph, you can see that we have gone through sinus lifting. Ví dụ như là ở cái implant là phía răng sau thì mình thấy là mình đã có nâng xoang nè. Everything obviously flapless, and also from the crestal side, so be minimally invasive. Tức là mình cũng nâng xoang gần giống như là nâng xoang kín không lật vạt vậy. Even though, especially the very posterior one, number 7, that one, 1, 2, 3, 4, 5, let's say, we lifted about 6 millimeters in the very back, but still you see there is no sign of lateral window opening or too much of a big challenging surgeries here. Ngay cả cái implant ở cái vị trí sau cùng mà vị trí răng 7 thì mình đã nâng đâu đó khoảng tầm 6 mm cái màng xoang, nhưng mà cũng không cần phải nâng xoang hở. And also on those two anterior ones, if you compare the pre-op and the post-op pictures, you can see that the ridge has been expanded a little bit. It's a little wider. Thì mọi người nhìn kỹ cái implant ở phía bên trước á, thì có cảm giác là cái sống hàm nó cũng đã rộng hơn một chút. You can see that a little bit of grafting was done on the buccal side. Mọi người thấy là sẽ thấy là có một chút xíu vật liệu ghép ở cái mặt ngoài. So these kind of things are what we pursue. No matter what type of surgery it is, no matter what we have to do, even if we have to go through some bone grafting, we still want to do everything minimally invasive. Thì đây là cái mục tiêu mà Amy họ theo đuổi. Tức là dù cho mình có phải nâng xoang ghép xương nữa thì mình vẫn có thể thực hiện được sau hướng tối thiểu. In our surgeries, being minimally invasive doesn't simply mean just flapless surgery. Rather, what we want is really give the minimum damage, as minimum as we can, so that we can promote better patient healing potential. Thì sau đó tối thiểu đối với Amy nó không đơn thuần chỉ là phẫu thuật không lật vạt, mà là một cái mục tiêu lớn hơn là làm sao mình có thể đạt được implant mà gây cái tổn thương ít nhất để mà bệnh nhân có cái quá trình lành thương tốt nhất. So these are the ones what we want to pursue. First, we want to give minimum damage, obviously, to the soft tissue. Vậy thì những cái mục tiêu nó sẽ là giới hạn cái tổn thương ở mô mềm. But not just the soft tissue. We also want to give minimum damage to the hard tissue, to the bone as well. Không chỉ là ở mô mềm mà còn giới hạn tổn thương ở mô xương. And also we want to minimize the number of surgeries. Và tối thiểu cái số lần phải phẫu thuật. As a matter of fact, that's the very reason why
what do you call it, experienced users of our system, experienced army doctors, I won't say 80% of the time they perform immediate placement after the extraction. Và những bác sĩ mà giàu kinh nghiệm với hệ thống này á, thì khoảng 80% trong số những cái ca đó thì họ đều đặt implant tức thì. As well as using the minimum artificial materials such as grafting materials. Và giảm thiểu tối đa cái vật liệu ghép. And let me tell you, I can proudly say that we never use 0%, never use memory. Và tôi có thể tự hào chia sẻ với mọi người là 100% là không có cần phải dùng màng. So let's talk about how all that is possible from today to tomorrow. Thì trong cái nội dung ngày hôm nay và ngày mai thì mình sẽ chia sẻ những cái cách làm sao để bạn có thể đạt được những mục tiêu này. Okay, so doctors, after the placement of the implant, what do you think in our body is happening? Thì sau khi mà đặt cái trụ implant thì mọi người nghĩ là cái quá trình làm thương sẽ diễn ra như thế nào? You place the implant today and the bone starts to heal right after that moment. Thì mình đặt cái implant ngày hôm nay bắt đầu từ ngày mai là xương nó làm thương rồi. No, it doesn't. Dạ không phải vậy. We would love it if the bone starts to heal right away, but unfortunately that's not how our immune system works. Chỉ nhiên là nếu mà được vậy thì quá lý tưởng rồi, nhưng mà đó thì không phải là cách mà cơ thể của mình nó làm thương. Every time we try to place an implant, we have to remove some bone and place the implant inside that osteotomy, right? Thì mỗi khi mình đặt implant thì mình sẽ có một cái lỗ sửa soạn xương trước rồi mình mới đặt implant vào. Well, to our body, placing the implant, removing that bone is the damage. Thì đối với cơ thể mình khi mình sửa soạn xương như vậy nó xem chỉ là một cái tổn thương. So, how our immune system works is that these osteoclasts, they come first and they try to clean out all the debris, all the damaged tissue in that site first. Thì cái cách cơ thể mình nó hoạt động là sau khi nó có một cái tổn thương ở cái vùng xương như vậy thì các cái huệ cốt bào nó sẽ tới trước để mà nó tiêu đi những cái bụng xương, những cái mảnh xương chết. And after the osteoclastic activity finishes, finally osteoblasts come and they try to regenerate the bone in that site. Thì khi mà những cái hệ cốt bào này nó hoạt động thì nó cũng sẽ phát những tín hiệu để mà sau đó những cái tạ cốt bào nó tới nó bồi đắp xương vào. Well, the studies found out that this osteoclastic activity can last about an average 4 weeks or so. Thì cái thời gian cần cho những cái hệ cốt bào này nó hoạt động, nó dọn dẹp thì đâu đó là khoảng 4 tuần. That's why for the first 4 weeks you have your stability actually dropping because your bone is being resorbed. Đó là cái lý do mà tại sao mình cái ổn định ban đầu của mình trong vòng 4 tuần đầu là nó sẽ càng lúc nó càng giảm. And then from that time after osteoclast activity finishes, now bone starts to regenerate and your secondary stability starts to boost up after that. Thì sau cái quá trình những cái hệ cốt bào nó dọn dẹp xong rồi đó nó khoảng 4 tuần đó, thì bắt đầu là mình mới có cái xương mới nó tạo vào để mà nó tạo ra cái sự tích hợp xương, cái sự vững ổn thì sau. That's why we have something called stability dip up to 4 weeks after the placement of the implant fixtures. Cho nên là cái thời điểm sau 4 tuần sau khi mình đặt cái implant là cái thời điểm mà cái implant nó ít vững ổn nhất. Because the first time is the first 4 weeks is the osteoclastic activity, and then after 4 weeks it's the actual regeneration. Thì đó là cái thời điểm mà cái độ vững ổn ban đầu nó đang giảm thấp nhất, mà cái quá trình tân tạo xương thì nó vừa mới bắt đầu thôi. But what we want to do is this. We want to minimize the osteoclastic activity time, and as a result, automatically osteoblasts will start earlier. Thì cái ý tưởng đó là làm sao mình có thể giảm cái thời gian mà cái hệ cốt bào nó cần để mà nó làm việc, giảm cái thời gian của hệ cốt bào thì sau đó những cái tạo cốt bào nó sẽ bắt đầu tạo ra sớm hơn. Not only shortening the time,
But also at the same time, if you can shorten this osteoclastic activity, it means that there are not too much debris for the osteoclast to clean out at the first in the first place. Thì không chỉ là những cái tạo cốt bào nó bắt đầu tạo xương sớm hơn, mà là cái thời gian mà những cái hệ cốt bào nó hoạt động nó ngắn hơn như vậy thì nó sẽ có ít, tức là nó có ít cái bộ xương mà nó cần phải dọn dẹp hơn. So as a result, not only shortening the time, but also the stability droppage, the decrease in the stability itself would be less amount. So not only you can shorten the time, but also the stability dip is not going to be as deep. Như vậy thì cái độ, tức là cái độ gỗ ban đầu của mình nó cũng không có giảm sâu như vậy. All that will be possible just because we try to give minimum damage during the surgery. Thì để đạt được cái mục tiêu đó thì mình sẽ cần thực hiện phẫu thuật làm sao cho nó ít gây tổn thương nhất có thể. So then the question lies here. How then are we going to give minimum damage during the surgery? Thì cái câu hỏi nằm ở đây đó chính là làm sao mình có thể thực hiện được cái phẫu thuật nó gây tổn thương ít nhất. When we place the implants, doctors, what is the part of the fixture? Which part of the fixture that actually touches the walls of the osteotomy? Mọi người nghĩ là cái phần nào của cái implant đó thì nó sẽ có tiếp xúc với lại cái phần xương của mình sửa soạn. What part of the fixture? Okay, it's okay because it's because you and we are not very friendly yet, but it's okay. After lunch and tomorrow, I know that we're going to become more friendly. Chắc mọi người còn ngại cho nên là chưa có dám trả lời cô, nhưng mà cô nghĩ là chắc là sau buổi trưa ngày hôm nay với lại ngày mai thì chắc là mọi người sẽ thân quen hơn. Anyway, the answer I was looking for was the thread of the implant that is actually pushing the bones in the osteotomy. That's what's actually contacting the walls of the osteotomy, right? Khi mình đặt implant vào thì cái phần ren đó là cái phần nó tiếp xúc trực tiếp với xương. So if the thread is what is actually touching the bone, then we want to minimize the damage of the bone. So maybe we should do something about the thread. Vậy thì nếu như mình muốn giới hạn tổn thương của xương thì chắc là cái phần ren đó mình cần phải có cải tiến gì đó. So the obvious conclusion is that, well, let's try to change the shape of the thread then. Thì đầu tiên là mình thử thay đổi